dũng mãnh, nhanh nhẹn, can đảm, rực rỡ. Loài hổ quả thật là một tuyệt tác của tự nhiên, được mệnh danh là chúa tể sơn lâm, sánh ngang với sư tử. Tuy nhiên, trong khi sư tử là biểu tượng rất phổ biến tại phương Tây, thì chỉ duy nhất một nơi trên thế giới chọn hổ là biểu tượng quốc gia chính thức của mình. Xin chào các bạn, mình là Sang và nhân dịp đầu năm Nhâm Dần 2022, hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với đất nước đầu tiên mà mình đã đặt chân đến trong các hành trình khám phá thế giới, một người láng giềng của chúng ta, đó chính là đất nước Malaysia. Malaysia thực ra gồm hai phần lãnh thổ tách rời nhau qua Biển Đông là Tây Malaysia, thuộc Đông Nam Á lục địa, nơi đặt thủ đô Kuala Lumpur, và phần còn lại là Đông Malaysia trên đảo Borneo, thuộc Đông Nam Á hải đảo. Vị trí hàng hải chiến lược của Malaysia đã có những ảnh hưởng quan trọng đối với lịch sử của đất nước. Người Malay hay Mã Lai thuộc nhóm Nam đảo là dân tộc chính sinh sống tại đây. Họ đã xây dựng nên một nền văn hóa trên bán đảo Mã Lai từ trước công nguyên. Do sự có mặt từ sớm, phân bố rộng rãi và văn hóa rực rỡ của người Mã Lai mà đã từng có thời toàn bộ vùng Đông Nam Á hải đảo đã được gọi chung là thế giới Mã Lai. Sau đó, những sự ảnh hưởng từ hai nền văn hóa khổng lồ gần đó là Ấn Độ và Trung Hoa đã mang đến Hindu giáo và Phật giáo, chi phối lịch sử ban đầu của Malaysia. Sự ảnh hưởng văn hóa này phát triển đến đỉnh điểm của nó trong thế kỷ thứ 7 dưới thời đế chế hàng hải Srivijaya. Đến thế kỷ thứ 14 thì Hồi giáo từ Ấn Độ lại tiếp tục đến Malaysia và hình thành nên những vương quốc Hồi giáo. Nổi bật nhất trong số đó là ở hải cảng Malacca do vua Parameswara thành lập. Những đế quốc hàng hải từ phương Tây lần lượt là Bồ Đào Nha, Hà Lan và sau cùng là Anh Quốc đã đến và chinh phục Malaysia trong những thế kỷ tiếp theo. Cho đến ngày 31 tháng 8 năm 1957 thì Liên bang Mã Lai mới giành được độc lập từ Anh Quốc. Nhưng phải đến năm 1963 thì phần phía đông Malaysia trên đảo Borneo và Singapore mới được giải phóng, chính thức thành lập nên nước Malaysia hiện đại. Tuy nhiên, chỉ 2 năm sau thì Singapore lại tách ra khỏi liên bang này và trở thành một quốc gia độc lập. Đặc điểm nổi bật nhất của Malaysia là mặc dù có diện tích nhỏ, nhưng đây là một trong 17 quốc gia có đa dạng sinh học siêu cấp trên thế giới, với nhiều loài động thực vật đặc hữu, nghĩa là những loài chỉ sinh sống tự nhiên ở một vị trí địa lý nhất định. Trong đó, loài vật quan trọng nhất của Malaysia và cũng chính là biểu tượng quốc gia được thể hiện trên quốc huy nước này chính là loài hổ Mã Lai. Khác với những con sư tử được sống như một vị vua lười biếng trên những hoang mạc của châu Phi, hổ giống như một chiến binh đơn độc trong những khu rừng nhiệt đới của châu Á. Nếu như sư tử nổi tiếng với sức mạnh cơ bắp, báo nổi tiếng với tốc độ và sự nhanh nhẹn, thì hổ lại có tất cả những tố chất đó. Là loài mèo lớn nhất trên trái đất, nhưng lại có sự nhanh nhẹn vượt bậc. Vì thế mà hổ chính là vua của loài mèo lớn, là loài dũng mãnh nhất trong muôn thú, là chúa sơn lâm, là hùng thiên ngự trị tối cao trong rừng già. Quá trình tiến hóa đã trang bị tận răng cho loài hổ những vũ khí hạng nặng để trở thành kẻ săn mồi hoàn hảo nhất. Bộ lông vàng vện những sọc đen giúp chúng ngụy trang và rình rập con mồi trong rừng. Hàm răng khủng khiếp và bộ móng vuốt sắc nhọn có thể giết chết bất kỳ loài vật nào ngay lập tức chỉ với một nhát cắn hay một cú tát. Chúng còn có khả năng nghe và nhìn xuyên thấu màn đêm, leo trèo trên cây và bơi dưới nước. Có thể nói trong những khu rừng rậm nhiệt đới tại châu Á, không nơi đâu có thể giúp bạn an toàn khỏi loài hổ. Rừng mưa nhiệt đới là kiểu hệ sinh thái xuất hiện rất nhiều gần đường xích đạo, cũng chính là vị trí của bán đảo Malaysia. Vì thế mà đây chính là nơi sinh sống duy nhất của loài hổ Mã Lai trong tự nhiên, khiến nó trở thành loài vật đặc hữu tại Malaysia. Điều đặc biệt nhất về hổ Mã Lai là chúng cực kỳ quý hiếm trong tự nhiên, và đến tận năm 2004 thì các nhà khoa học mới công nhận chúng là một phân loài riêng trong gia đình nhà hổ. Ban đầu loài hổ này có cái tên khoa học được đặt theo tên của nhà bảo tồn động vật nổi tiếng Peter Jackson. Nhưng sau đó, chính phủ Malaysia đã yêu cầu đặt tên chúng với từ Malay, dùng để thể hiện nơi chúng sinh sống duy nhất trong tự nhiên và cũng để nêu cao biểu tượng quốc gia của họ. Tại phương Tây, sư tử được tôn sùng là chúa tể muôn loài. Nhưng tại phương Đông, đặc biệt là các nước Đông Nam Á, từ xa xưa người ta chưa từng chứng kiến sự hiện diện của sư tử. Vì thế mà hổ mới là vị chúa sơn lâm. Sư tử còn chính là biểu tượng của đế quốc Anh, còn hổ là biểu tượng của những dân tộc châu Á anh hùng đã đấu tranh chống lại nước Anh đã giành độc lập, trong đó có cả Malaysia. Nhà văn người Ý Emilio Sangari đã sáng tạo nên một nhân vật nổi tiếng trong các tác phẩm của mình là Sandokan, một chàng cướp biển người Mã Lai anh hùng và dũng cảm, đã đứng dậy chống lại hải quân hoàng gia Anh có biệt danh là con hổ của Malaysia.
Trong tiếng Mã Lai, hổ được gọi là harimau, hay còn có biệt danh là Bác Belang, tạm dịch là bác có sọc. Loài vật này có tính cách đặc trưng là vô cùng hung hãn, táo bạo và liều lĩnh, dám tấn công cả những loài thú to khỏe hơn mà không hề sợ hãi. Vì thế mà nó chính là biểu tượng của lòng dũng cảm và sức mạnh của người Malaysia. Người dân ở đây thậm chí còn sáng tạo ra một môn võ tự vệ được gọi là Silat Harimau, tức là võ hổ, mô phỏng theo những động tác di chuyển, tránh né và chiến đấu của loài hổ Mã Lai. Trong tín ngưỡng dân gian tại Malaysia, các thầy lang được xem là có phép hóa thành hổ, khiến họ trở thành những con ma hổ được gọi là Harimau Jadian, sở hữu cả sức mạnh và phép thuật để giúp đỡ con người, khác với hình tượng con ma sói hung ác tại phương Tây. Hổ Mã Lai cũng được miêu tả nổi bật trong văn hóa dân gian Malaysia là một kẻ thù của chú treo treo Sang Kancil. Những câu chuyện về Sang Kancil rất nổi tiếng tại Malaysia và Indonesia nhằm giáo dục trẻ em rằng trí tuệ sẽ luôn chiến thắng sức mạnh của cơ bắp. Ngày nay, hổ Mã Lai là biểu tượng quốc gia chính thức của Malaysia và đây cũng chính là quốc gia duy nhất trên thế giới thể hiện hình ảnh loài hổ trong quốc huy của mình. Đất nước Singapore láng giềng cũng đặt hình ảnh loài hổ Mã Lai trên quốc huy để thể hiện những mối liên hệ mật thiết về lịch sử và văn hóa với Malaysia. Rất nhiều các tổ chức chính phủ và doanh nghiệp tại Malaysia cũng sử dụng hình ảnh hổ Mã Lai trong thiết kế logo của mình, và loài vật dũng mãnh này cũng chính là biệt danh của đội tuyển bóng đá quốc gia Malaysia. Đội hình của đội tuyển Malaysia ngày hôm nay. Trong y học cổ truyền Trung Quốc, các bộ phận của hổ được xem là có vô số tác dụng chữa bệnh cho con người, nhất là xương hổ được bào chế thành loại thuốc cao hổ cốt trong truyền thuyết. Da hổ được dùng làm thảm, còn răng và vuốt được dùng như một loại bùa hộ mạng. Chính vì những giá trị khổng lồ này mà loài hổ nói chung và hổ Mã Lai nói riêng đã trở thành con mồi béo bở của những kẻ săn trộm từ khắp Đông Nam Á. Hơn nữa, quá trình đô thị hóa và phát triển diện tích nông nghiệp còn là những mối đe dọa nghiêm trọng đối với loài hổ Mã Lai. Hiện nay, hổ Mã Lai thuộc nhóm loài cực kỳ nguy cấp trong sách đỏ, phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng rất cao. Vào thời điểm mà video này được thực hiện, số lượng cá thể hổ Mã Lai được báo cáo là chỉ còn dưới 150 con trong tự nhiên. Chính phủ Malaysia đang áp dụng mọi biện pháp có thể để cứu lấy biểu tượng quốc gia của họ, và cả thế giới đã dành riêng một ngày cho loài hổ là Ngày Quốc tế Bảo tồn hổ vào ngày 29 tháng 7 hàng năm để kêu gọi ý thức bảo vệ loài động vật quý giá này. Như vậy có nghĩa là từ một loài vật hùng mạnh, thiêng liêng và huyền bí của rừng xanh, hổ Mã Lai đã được đất nước Malaysia lựa chọn để tượng trưng cho sức mạnh và lòng dũng cảm của dân tộc, và ngày nay còn trở thành một biểu tượng cho lời kêu gọi bảo vệ đa dạng sinh học, cân bằng sinh thái của toàn châu Á. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Hãy tiếp tục thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng hổ Mã Lai ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào ba nút bấm này nhé. Mình là Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.